some A top star with that spotlight A 때론 superhero가 돼 돌려대너게 안방을 Wow 유시 서식 가네 접시 가네 내게 서식 I do my thing I love myself Xin chào các bạn, lại là mình TT Slimy đây. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn 3 hũ slam mà mình đã check slam với lại Martian Slimy. Thì ok, bây giờ chúng ta bắt đầu vào slam đầu tiên thôi. Let's go. Mình quên là còn một bịch extra đi kèm, đó là nó tặng kèm cho mình một bịch Borax Mini, một bịch shop mình cũng không biết gọi tên shop này là shop gì nữa, và một cái charm hình trái dâu. Ok, bây giờ thì mình bắt đầu vào slam đầu tiên thôi nào. Đầu tiên là một dạng cloud slam. Thì cái cloud này mình không biết gì thế sao nữa. Mà trang trí rất là nhiều kim tuyến giấy và hạt xốp li ti, rất là đẹp luôn. Và khi đụng vào cái em slam này, mình cứ cảm giác nó ướt cực kỳ luôn. Nhưng mà khi mà các bạn kéo một hồi ấy, thì cảm giác thì nó rất là khô chứ không còn cảm giác nữa. Giống như là ma làm theo kiểu gì mình cũng không biết nữa, nhưng mà giống như càng kéo càng chơi thì nó sẽ càng khô lại và rơi cực kỳ đẹp luôn. Trời, mình thích cái nhìn cái cloud slam của ma rơi cực kỳ luôn ấy. Nó rơi siêu đẹp và chậm luôn. Bạn nào thích chơi cloud slam mà rơi chậm ấy thì hãy nhớ mua cloud slam ủng hộ cho shop của ma nhé. Bởi vì cloud slam bên ma làm rơi siêu chậm và đẹp luôn, như là Snow Wonder vậy đó, cực kỳ tơi nữa. Và rơi tiếp ra tay cũng rất là ít luôn nha. Slam tiếp theo là một dạng full foam slam. Thì nó có cái màu mình cũng không biết là màu gì nữa, nhưng mà hơi tím tím ấy các bạn. Và slam này khi giao tới cho mình thì nó bị chảy tè le luôn. Nhưng mà mình đã nhưng không sao, bởi vì mình đã fit lại với activator và nó chơi được rất là bình thường. Và cái slam này cái xốp nó còn chưa nổi hết lên trên mặt slam nữa mà mình đã lấy quay rồi, bởi vì mình rất là háo hức luôn. Cái em slam này thì mình cũng không biết là thơm mùi gì, nhưng bạn mình lại ngửi ra mùi khoai môn. Và cái chất này cái chất slam sốt ở bên ma rất là đã luôn, bởi vì khi chơi không hề bị rơi một hạt sốt nào ra tay luôn ấy, một hạt cũng không rơi ra luôn nha các bạn. Và khi chơi thì bóp bong bóng nghe tiếng cũng rất là đã luôn, không phải là quá giòn nhưng mà cũng giòn, nói chung là nghe tiếng giòn rất là đã luôn đó. Bạn nào thích thì hãy nhớ mua một slam cho shop của ma nha. Cuối cùng là em slam này, đây là một dạng Hazy slam. Thì khi giao đến nó đã bị bể cái hộp và mình đã lấy cái hộp của mình thay vào với cái nắp của cái hộp slam khác đậy vô, tại vì cái nắp nó cũng bị bể luôn. Thì em slam này nó có trang trí một ít hạt xốp li ti rất là đẹp luôn. Và em slam này nó cực kỳ bóng và có một màu xanh rất là đẹp. Thề các bạn, nó siêu bóng và cái chất của nó, trời đất quỷ lơ ơi, nó đã kinh khủng luôn các bạn, siêu đã. Và bóp bong bóng cũng cực kỳ thích luôn khi pop slam này. Nói chung là cái tiếng nghe rất là thích luôn các bạn. Đó, các bạn có thể thấy được cái độ bóng của em nó siêu là đã luôn đó. Trời ơi, thích cực luôn. Cái em này thì mình cũng không biết không là gì, nó kiểu dạng táo nên mình cũng không biết nữa. Mà cái chất của nó chơi siêu đã luôn. Ok, video của mình đến đây cũng đã hết. Nếu các bạn thích thì đừng quên bấm cho mình một like, share và cũng như là một subscribe để mình có động lực tạo nhiều video mới và hay hơn nữa nhé. Còn bây giờ thì tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye.